Kính thưa quý vị, hiện tại thì mình đang ở ấp 2, xã Vị Tân, huyện Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang để xem chú người gửi ở đây. Thì mình sẽ qua đây nói tiếng Khmer với chú. Pu trái Khmer gì Khmer có nhâm Khmer nè. Khmer mau bị Sóc Trăng á. Vậy Khmer ba nè. Hả? Mời đại quá. Chết. Khmer mau bị Sóc Trăng á Pu. Anh nói tiếng Khmer với ổng, kêu ổng trả lời, ổng hỏi ổng nhà ở đâu. Pu tên nó nè, anh Thắng hỏi. Tên nè. Hả? Mày lại, Khmer đi. Khmer cái ấy nó vậy tao. Mày cu doanh nó cu ai? Đây quý vị, đây thì chú là người Khmer thì mình sẽ nhờ anh Thắng là người Khmer nói chuyện với chú để xem chú có trả lời không nha. Pu Khmer gì Khmer cái ấy nha. Khmer đâu Sóc Trăng á, Pu con ấy, đăng Sóc Trăng ấy, Khmer Sóc Trăng á. Khmer Sóc Trăng. Ta Pu nữa nè. Khmer cái này anh dễ tao. Hả? Dễ. Pu đâu bển nha. Nâu Sóc Trăng là đâu Pính. Pính á, Phnom Penh á. Hình xăm này hình như là của người Nam Giang mà. Này lâu rồi, xăm này lâu không phải đợi giờ đâu. Xăm này là phải có học gì đó. Pu mình hiện doanh đây ấy. Chú có học bùa ngải gì không chú? Có mấy con vậy đó. Thì chú Pu mình hiện doanh này. Nó Pính này. Nâu lệnh xoài riêng cả lệnh sấy nhầm bờ nó Pính nhầm nom tao té mình. Không nói khó nè. Rất xanh. Bị cái hình xăm này là mấy người học bùa người Khmer đó mới biết gần. Ai học bùa người Khmer là đều biết. Một là ông này là bị hành tổ nè. Nãy giờ là anh nói tiếng Khmer ha anh? Nói tiếng Khmer. Hay là Pu mà không nói. Pu nâu ra bệnh này mà có một ông thầy nào cao tay ấn hơn của thầy của ông học đó mới là giải ông được. Giải ra là ông nói chuyện được luôn bình thường, chứ ông không phải người tâm thần đâu. Mình dò mình biết luôn á. Thỉnh sư xuống đây rồi. Thì chú cũng không có nói chuyện. Thì tôi có bình luận đó. Tôi có coi kênh. Pu. Hay là Pu tao lệnh Phnom Penh ấy, Campuchia. Campuchia ấy, men cái hình xăm này là lâu rồi, không phải mà chú bây giờ đâu. Ở Campuchia hay là ở Việt Nam chú? Kiểu Thái nữa, xăm kiểu người Nam Giang luôn. Xăm. Trời ơi, nói đúng giòn hoài luôn. Vậy ba này Pu, vậy ba này có nhâm Khmer nè, Khmer mau bị Sóc Trăng á. Có mấy anh ở dưới Sóc Trăng lên đang trò chuyện với chú nha cả nhà. Bờ Pu chẳng tao Pính tao khen cái giống như nom tao. Đang trò chuyện bằng tiếng Khmer. Vậy đó, mình thấy hết á, bác mót á. Hay cầm mình vai sắc cái, mình tao vai sắc nâu lệnh Pính nha. Chú có đi chiến trường hồi năm 79 ở Campuchia không? Lấy cơ. Hổm cũng thấy cây viết này để làm gì chú? Bên những tục ấy. Cái đó là nước suối hay là rượu rồi? Đang chô ra. Sẽ. Hay lẩu á. Chô ra là rượu đó. Gặt đầu không gặt đầu. Thế vậy nè. Lợi là phải nói thôi. Bây giờ là đang chô ra ôi xăm Phật mặt ba đấy. Ôi Phật mặt ba đấy. Pu vậy đó lại nha, nhầm tiếng xẻ ơi. Mơ đây má, xăm mơ đây má. Đi xin coi tay là chú cho coi luôn nha quý vị. Đây là thầy Thắng ở Sóc Trăng, lên đây xem tay cho chú nè. Mặt thầy Thắng ở Sóc Trăng nè quý vị. Dễ tao, bàn tay thế. Đàn mình dễ đi. Cho họ đây. Để làm bộ nữa. Hay lậu vậy đó có nhâm vô tao té mấy trái nó nè. Té nó nè có nhâm vô tao té. Nghe anh này nói ông gặt đầu. Nói ông gụ ông gặt đầu. Ta lậu là vậy Khmer đó có nhâm nom Pu tao té mình. Nhiên chỗ ra. Giúp những nào đằng kia nè mẹ mà ôn dân Phật bà lịch nâng đây. Nâng nhậu á thì tiếng xẹ oi Phật.
hai bông mình vậy kia sắp ói phát xẻ sắp ói lưới à. Dễ tao nẹt na bắt mọt lên trên tao về dễ ấy cái đăng đem bạn nó nã kịch nhờ tao te. Lâu vậy tao học kịp nhau té. Bây giờ chú nói đi để nếu mà chú nói tiếng Khmer được, nói địa điểm Khmer thì con sẽ dẫn chú đi về địa phương đó để cho nhiều khi người thân ta xác nhận được người thân người ta sẽ đưa chú về. Nhiều khi mấy bạn ở đây là nói tiếng Việt chú không hiểu á, bây giờ tụi con là từ Sóc Trăng lên á nói tiếng Khmer thế nào chú cũng hiểu rồi. Nãy nói rượu là nói sra là chú gật đầu liền đúng không? Nói đòi nhậu ở đây là với ổng là ổng gật đầu luôn. Vì tối nay anh Thắng anh ở đây nhậu với chú đi rồi từ đó ông giúp lại lần thơ mà lấy kia nét đi bà đấy yeah hư nhiên là nâng nhi hư nhiên này vua dễ tao mà tao vuông nó nựng nào mình dễ thì Khmer tế nè Khmer điện vuông kim trái vậy vuông cái nhóm Khmer món vậy Khmer đó phu nó nã nè. Thưa quý vị thì anh Thắng anh Thắng gặp chú thì chú cười với anh Thắng hoài luôn. Anh Thắng từ Sóc Trăng lại thì cũng có làm cái gì đó không biết đâu, nhưng mà anh Thắng nói anh Thắng qua đây thì chú sẽ nói chuyện với anh Thắng. Thì hiện tại thì anh Thắng đang tìm cách để mà chú mở miệng. Hồi nãy chú cũng mấy lần rồi nha quý vị. Mà không cứng lắm. Này là hộp bài nào? Hộp bài nào? Hộp bài nào? Toàn hộp bài đây. Tiếng bài hộp này. Ông Thắng hỏi hộp bài nào? Hỏi ăn cơm. Hộp bài nào? Ăn cơm chưa? Hộp bài à? Là tỏ này. Tọn xí à. Tiếng bài ơi. Ở đây nó có ai bán. Nó ổng chưa ăn cơm mà. Hộp cơm cho ổng rồi không? Này men đi. Cái tinh oi đi. Mình hộp đó. Hộp bài á phu. Muốn nói mà nói không ra lời. Nè bây giờ là không ăn đâu anh ơi, để đi. Hộp á. Mở ra. Hộp đi. Mình này. Nào không ăn là tự lấy. Phu mình hộp đi. Phu vô tục mày nha. Hay là hộp bài tao? Hộp bài là kêu ổng hộp bài đi rồi Tiên Sẹ ơi, Tiên Sẹ ơi. Tiên Sẹ phẹp này, tiền vậy chứ. Hộp bài á. Nha. Hộp bài. Ông nói không lên lời. Tròn vậy đấy mà vậy bả này. Thì chú cũng muốn nói dữ lắm nha quý vị, nhưng mà thì mình nói tiếng Khmer thì chú hiểu nhưng mà chú không trả lời được. Rất là muốn nói nhưng mà nói không được. Nó thì bạn này lấy đồ rồi chú nhìn là tức là chú biết tất cả nhưng mà chú chỉ là không mở miệng được là chú muốn nói gì. Và lợt ào lên á, lợt ào là ngồi mơ này chú bác áo lắm mà xong bác áo lắm quá mà không chịu nè, kêu giật áo lên không chịu nha quý vị. Hay giờ bó nhầm mà nè mi Khmer cái này dướng đấy mình khai té hay lộn vậy té đó nhầm non tao té hao lan mà đất tao té tao ơi không dòm hoài luôn. Anh Thắng anh tao vậy kia mặt ơi nhầm đâu hết khen màu đòi phu vậy kia mặt tao đặng kề lên video thôi cái khơi ngay được té mò vua té mình vậy mắt kề đăng té bạn đâu nè. hay là mình vậy là ao khó đến cái vô to ha ta xua du pek mình lấy là lệnh police khi mà nóm tấu này men bịch tiếng đó nè trời tao vợ á bà mình chịu à. Hình như là chắc thông qua chắc ổng hiểu ý mình rồi mà nói không được nó vậy mình bạ tao ơi. Cái này nói bằng như tư tưởng về dạng tâm linh chứ đâu có không có ai hiểu đâu. Nếu như vậy thì như là mình đang cảm nhận là chú đang nói trong họng á anh Thắng.
là chú rất là muốn mở miệng để nói nhưng mà nói không được, chú chỉ nói trong họng thôi, đó mình cũng không biết là nói cái gì, nhưng mà chắc chắn là chú rất là muốn nói là chú ở đâu và là từng làm gì ở đâu đó, nhưng mà tại một cái nào đó mà mình không nhìn thấy và cũng không biết như thế nào nữa để mà đang về ai á Trang chị ấy không ai Sóc Trăng á pu nó Sóc Trăng là nâu Bà Liễu cả nâu Tờ Vinh cả nâu Campuchia tịch ba nó cùng phát trọn với trên ông ngưỡng ấy nghe nói mà không được ông ngưỡng ấy bây giờ không phát xẻ cho anh bé pu này tàu té ha tao mình vậy là tao té ha gật đầu luôn kìa. Mình vậy là tao té đấy, tao hét phèn đó. Nãy nói đi về là chú gật đầu luôn. Có ai lại mà ảnh nói chuyện nhiều được vậy không? Có cũng một số người mà không như vậy. Không. Còn nãy tôi nói tôi đi về Sóc Trăng tôi không có quay lại thăm nữa, ổng gật đầu. Cười với anh Hoài kìa anh Thắng. Vậy ấy mình đập tê. Nói chuyện rồi đó hả? Bây giờ nói nhiều bây giờ mình nói ổng thôi cho làm được đâu, mình thử rủ ổng đi ra ngoài thử anh. Ổng có đi không? Chiên cạo tao lấy. Tao vòng cạo lấy. Bà đây. Thử nếu mà không chịu đi là mình đó. Tao vòng cạo lấy. Lắc đầu. Ổng đi. Rủ đi hành quân cho đây không bữa? Đúng rồi, rủ đi hành quân Hư ơi. Rủ đi hành quân. Nè. Pu, lậu dân tàu quay sắt. Tàu nữa. Tàu quay Khmer hổm à. Dạ. Tàu ơi. Phét đường lông. Tàu quay Khmer hổm thôi. Tàu ơi. Thưa quý vị thì mình sẽ thử hỏi chú đi hành quân để mà đánh Khmer đỏ hay xem chú phản ứng như thế nào nha. Pu, tao như tàu quay sắt. Tao quay Khmer hổm Nông Pính á, tao ơi. Quay Pol Pot á. Tao quay Pol Pot thôi. Nhiều quá ông. Thì chú cũng không trả lời được nha quý vị, mình nói tiếng Khmer là mời chú đi hành quân thêm có chiến tranh Pol Pot gì đó, rồi chú cũng không có phản ứng gì hết trơn.